Hi, chào buổi sáng tất cả mọi người, mình là Khoai, chào mừng các bạn đến với kênh Khoai Lang Thang. Và các bạn có thấy trên tay mình là một dĩa cơm gà đùi rất là hấp dẫn không? Sáng nay thì ra là mình định đi ăn cháo hàu, nhưng mà thì tí xíu nữa mình đi lên gành đá dĩa thì chắc chắn là trưa mình sẽ ăn hải sản rồi. Cho nên mình sẽ để dành bụng để ăn hải sản sau. Giờ mình sẽ ưu tiên ăn cái cơm gà. Đây là một trong những tiệm cơm gà rất là nổi tiếng ở Phú Yên. Đây là cái quầy gà rất là hấp dẫn ở bên đây. Nhìn da gà rất là vàng nha. Đây là nước chấm của mình à? Dạ. Quán gà của mình bán bao nhiêu năm rồi hả chị? Gần 40 năm. Dạ. Một ngày như vậy mình bán khoảng bao nhiêu con gà hay bao nhiêu ký gà? 60-70 con gà. Dạ. Đây mình đang quay cái cảnh mà chị đó đang làm một cái dĩa cơm gà. Cái cơm này được nấu bằng nước luộc gà đúng không? Dạ. Kia có một cái nồi súp kìa, nồi súp được nấu bằng xương gà rất là quay hai người chị ghế, quay hai chị xí ghế đây nè. Đây là hai chị này xí một ngày 60-70 một ghê, quay hai chị này. Nghe ghê quá, một ngày xé xác 60-70 con gà. Một ít đồ chua này, có cả hành tím chua, dưa leo và bỏ rất là nhiều gà xé ở trong. Phần cơm gà của mình là phần cơm đùi 35.000, còn bạn nào không ăn đùi có thể ăn cái phần gà xé bình thường chỉ có 25.000 một phần thôi. Và ở trên đây cái dĩa cơm mình rất là hấp dẫn. Nguyên một cái đùi gà được chặt ra. Cái gà này gà gốc tư luôn á, chứ không phải chỉ cái đùi phần dưới không đâu, có cả cái phần má đùi trên này luôn. Và ở trên đây có để một xíu rau răm, rau giá chua, dưa leo và phần cơm gà vàng rượm ở đây. Cơm gà được nấu bằng nước luộc gà nên nó sẽ rất là ngọt. Được dọn chung với một cái chén nước mắm. Nước mắm nhìn rất là khá là cay và đậm đặc nha. Và một cái chén súp xương gà ở đây. Cơm khá là dẻo nha. Và màu vàng rất là bắt mắt. Cơm ăn không sẽ có vị béo béo, thơm thơm mùi mỡ gà, khá là dẻo và nó sẽ hơi mặn mặn nhẹ rồi. Khi ăn các bạn có thể chan thêm một xíu cái phần nước mắm này vào. Cái nước mắm này khá là đặc. Mình có thể chan nước mắm lên gà hoặc là mình chấm gà riêng vào nước mắm cũng được. Đây là nước mắm tỏi ớt, chua chua ngọt ngọt và khá là cay. Cái da gà rất là giòn. Người ta kêu cái đùi gà này ăn á, kiểu giống như là mình sẽ ăn, mình kêu gà xé mình sẽ trộn đều lên, mình sẽ ăn một miếng cơm với là miếng gà xé chung trong một muỗng. Còn khi mà kêu đùi như vậy mình sẽ chấm cái phần đùi vào nước mắm mình ăn riêng. Vì là phần thịt đùi á cho nên thịt gà rất là chắc, cái phần da rất là giòn và nó có cái vị béo béo của mỡ gà á. Và cái da gà này khá là thơm mùi nghệ, tại vì khi mà họ chế biến gà họ có thoa một lớp nghệ lên để cái phần da nó màu sắc đẹp hơn. Mình ăn như vậy mình sẽ ăn kèm với một xíu cơm và đồ chua, có rau răm nữa. Vì cái dĩa cơm gà nó khá là béo và thơm mùi gà, cho nên các bạn ăn chung với đồ chua như vậy nó sẽ đỡ ngán hơn. Ở đây quán sẽ lúc nào cũng sẽ dọn cho mình một cái chén súp hầm gà như vậy, một chén súp nhỏ thôi, kiểu rất là đậm đặc luôn á. Hồi nãy cái nồi súp đó các bạn sẽ thấy là rất là nhiều xương gà trong đó. Chén súp gà rất là ngọt và cái kiểu ngọt thanh á, ngọt của xương gà. Và chị cũng không nêm gì nhiều trong đây đâu, kiểu chỉ có một xíu hành ngò trong đây cho nó thơm hơn thôi. Thật ra cơm gà là một trong những món rất là phổ biến ở Việt Nam mình, từ Bắc tới Nam hầu như tỉnh nào cũng có cơm gà hết. Và mình thấy cơm gà Phú Yên đặc biệt ở chỗ là nó có cả cái mùi nghệ trong cái phần da gà luôn. Các tỉnh khác khi mà luộc gà thì họ vẫn dùng nghệ, nhưng mà chủ yếu thì nghệ chỉ dùng để tạo màu. Còn ở Phú Yên thì họ sẽ dùng nghệ để mà tạo nên cái mùi vị của cái thịt gà luôn. Khi bạn ăn thịt gà vào bạn sẽ nghe được cái mùi nghệ rất là đặc trưng.
Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp cái phần cơm gà của mình đây, xong rồi sẽ đi tham quan thành phố Phú Yên. Hôm nay chắc là đi xa xa ra ngoại thành á, sẽ đi tham quan gành đá dĩa này, rồi tham quan cái cây cầu gỗ dài nhất Việt Nam nữa. Mọi người chờ một xíu nha, rồi mình sẽ quay lại chia sẻ. Hôm nay trời ở ngoài quốc lộ gió quá nên chạy xe nó cứ bị gió mạnh thổi á, nên mình mới đi vào trong cái đường nhỏ này để mà né gió. Không ngờ Google Maps nó chỉ mình vào trong đây, nó kêu là đường này xe hơi đi được luôn mới ghê á. Nhỏ xíu tí xíu nữa qua bên kia nó là tới gành đá dĩa rồi. Đứa bạn mình nó chạy trước rồi tại vì đường khó chạy quá trời đá. Ôi cái lối vào nhà người ta đẹp quá. Mình đã đến gành đá dĩa rồi và mới gửi xe phía sau kia. Hôm nay trời gió mà không có miếng nắng nào hết. Lúc trên đường đi thì rất nhiều nắng, nhưng mà bây giờ thì đã tắt nắng rồi. Giá vé người lớn là 20.000, còn trẻ em là 10.000. Giờ mình sẽ đi thẳng vào trong đó. Hồi nãy mình đã mua vé ở đây rồi đây. Dù trời rất là nhiều mây nha, và không có một xíu nắng nào luôn, nhưng mà mọi người có thể thấy là biển vẫn rất là xanh, màu xanh ngọc rất là đẹp. Phía bên kia có một cái bãi cát trắng kìa, khá dài. Hay ha, kiểu như là trời thì không có nắng mà mây mù vậy mà biển vẫn còn xanh ngọc được. Ở phía dưới này là gành đá dĩa rồi, mọi người đang đứng chụp hình ở dưới. Mình sẽ đi bộ theo lối này xuống. Hôm nay gió quá nên không dám bay flycam, sợ nó rớt xuống biển quá. Wow, rất là nhiều chuồn chuồn nè. Chuồn chuồn bay tà tà thấp thấp như vậy là báo hiệu trời sắp mưa. Đẹp ha. Mọi người thể thấy là ở từ xa nhìn tới thì những cái hòn đá nó xếp sát cạnh nhau và nó nhìn giống như cái ổ ong vậy đó, hoặc là giống như những cái chồng dĩa xếp lên nhau, nên mọi người gọi ở đây là gành đá dĩa. Khu vực nguy hiểm không được tắm. Gành đá dĩa ở Phú Yên là một trong 4-5 nơi gì đó hiếm hoi trên thế giới có cái hình thù địa chất đặc biệt như vậy thôi. Nhìn thì cứ nghĩ nó là hình lục giác hết, nhưng thật sự nó không hẳn là hình lục giác đều hết đâu. Nó sẽ có hình lục giác nè, rồi ngũ giác nè, nhiều khi là hình tứ giác cũng có. Và có những khối cái hình thù nó cũng không hoàn toàn giống nhau, nhưng mà vì nó cùng xếp, nó cùng nứt theo một chiều á, và nó xếp đều như vậy nên thành ra mình nhìn tổng thể thì lại thấy nó rất là đẹp và đều. Các bạn có thấy là phía sau lưng mình có rất là nhiều người không? Đây là mặt trái của sự thật. Khi mà các bạn xem trên hình, trên những cái trang du lịch này nọ, thấy gành đá dĩa rất là vắng và rất là đẹp, nhưng thật sự khi đến nơi thì người ta đứng chụp hình rất là đông và góc nào cũng sẽ dính người hết. Bây giờ thì trời đang kiểu chuyển mưa, hồi nãy mới mưa một xíu thôi, nhưng mà bây giờ đã tạnh bớt rồi. Mình sẽ ngồi đây chơi một xíu và đi vòng chiếu một vài góc đẹp đẹp để chụp hình, rồi sẽ đi kiếm gì ăn. Tí xíu chắc sẽ ăn hải sản, ở gần đây cũng có vài quán hải sản bán rất là ngon. Gió quá. Trời mưa rồi mọi người, thật là không công bằng. Mình cũng trả tiền vé 20.000 mà tại sao tới lượt mình vào thì trời lại mưa. Lát nữa mình sẽ ra bán vốn ông bán vé cho mình. Mưa mà không báo trước. Hồi xưa mình đọc ở trong sách á, thì họ bảo là do cái hoạt động núi lửa
của cái cao nguyên Vân Hòa hồi xưa. Khi mà núi lửa nhung nham nóng như vậy gặp nước biển dưới đây, nó sẽ lập tức cứng lại và chịu một số cái tác động về phức tạp nữa, cho nên nó sẽ nứt ra thành những cái khối đều đều như vậy. Và theo thời gian thì nước biển nó sẽ mài mòn, nó sẽ tạo ra cái gành đá dĩa như ngày hôm nay. Mọi người có thể thấy là những cái địa chất ở đây nó nứt dọc và nó nứt ngang theo cùng chiều nữa. Nên khi nứt ngang như vậy thì từng tảng này nó sẽ, khi mà gặp sóng biển nè, gặp gió này, theo thời gian nữa nó sẽ bị rớt ra, thì nó sẽ tạo thành từng tầng giống như những bậc thang. Ở Việt Nam mình cũng có một số nơi mà có cái kiểu mà kết cấu đá nó giống như vậy, nó thành từng bó như vậy. Các bạn có nhớ lúc hồi xưa mình có đi thác voi không? Thác voi nó cũng sẽ có những cái tảng đá phía dưới chân thác, nó cũng có hình thù thành như những cái bó đá kẹp lại với nhau. Hoặc là ở Phú Yên cũng có một nơi ở gần cao nguyên Vân Hòa có là vực sông trên cao nguyên Vân Hòa, thì nó là giống như là một cái thác thôi. Và cái thác, ngay cái vách thác á, là những cái phần mà đá nó kiểu xếp sát nhau y chang như cái gành đá dĩa luôn. Mọi người có thể thấy là phía bên kia là gành đèn thì nó có cái màu vàng sáng hơn. Bên đó là kiểu nó ở trên nền đá granite, còn ở đây là đá bazan, đá núi lửa, nên ở đây bạn thấy là có màu đen. Tí xíu mình sẽ đi bộ qua bên đó. Đi thẳng đường này là qua tới rồi. Nhìn gần chứ đi cũng xa lắm đó. Gành đèn thì được kiến tạo trên nền đá granite, cho nên khi đi các bạn sẽ thấy rất là nhiều cái tảng đá màu hồng họ đang xếp dài đây. Những đá này được làm từ xi măng và được sơn thêm màu hồng. Đúng kiểu nhìn vào là biết ngay là đồ giả luôn. Cái dưới này ngọt sẵn, mình nấu ra thành cái nước sâm dứa này. Là trái này đó ha. Đúng rồi. Nó chín không á? Là cái trái chín không á? Là mình bỏ nước mình nấu bình thường thôi. Nấu bình thường là nó đang ngọt. Dạ. Còn nếu như cây dây là nó mất ngọt rồi, nó không. Này là mình phơi khô mất rồi. Nó mất ngọt. Dạ, để con uống thử, đi vào trong kia ngồi. Ơi. Ôi ai ăn một đống ốc kìa. Thật là khâm phục các bạn ở đây, mọi người có hay ăn cái loại ốc nhỏ xíu này luôn này. Và ăn giống như là ốc gì ta? Ốc ruốc. Còn ở đây cái cô gọi là ốc hương, hồi nãy mình nghe ốc hương mình cứ tưởng là ốc hương trong Sài Gòn hay ăn. Nhìn như mấy cái hộp đu đủ vậy. Đây ốc này mà ăn cả ngày là chưa no nữa. Mình đang ngồi ở trong một quán nước nhỏ ở trước cổng gành đá dĩa. Mình đang từ để mở cái nắp cái chai nước dứa. Cái này là nước nấu từ cái trái dứa dại. Dứa dại uống vô không bị dại không biết. Dạ chắc không sao đâu. Nó kiểu ngọt lợ như là mình đang uống mía lau hay sâm dây gì đó. Tối với con chị hai anh uống sao rau cái năm quay. Cô bảo là cái này là chỉ có trái dứa dại nấu với nước thôi, không có bỏ đường, không bỏ gì nữa hết. Nhưng mà nó có cái vị ngọt nhẹ nhẹ và thơm thoang thoảng. Trời ơi, giống như uống sâm mía lau hay là sâm nước rau bắp vậy ha. Không có giống nước rau bắp hơn là bông cúc thì nó có mùi thơm bông cúc. Lạ. Đây bé này đang ăn ốc hương size siêu mini. Chưa có mini đâu chú, đéo bự đâu. Đâu con lại cho chú xem ơi. Các bạn thấy con ốc bự không? Ốc bự chà bá luôn. Một lần ăn như vậy con Lễ mấy con mới ăn được.
Mấy con cũng được. Hả? Một con. Cái bịch này là con mua nhiêu? 1.000. 1.000 bịch này hả? Dạ. Quá mắc. Để sau khi mà lễ được khoảng 4-5 con. 4-5 con mới có thịt ăn, chơi một con vô nó không biết để ngày nào. Đúng rồi, phải lễ 4-5 con, 5-6 con ăn nó mới cảm giác được, chứ một con ăn vô là không xi nhê đâu. Trời ơi, nhìn con lễ mà chú hồi hộp quá. Ăn nhanh vậy? Lễ lâu mà ăn nhanh vậy? Đâu, xong cho chú coi cảm nghĩ thôi, ngon không? Ngon không? Ngon nhưng mà nó vô tới miệng không à. Nhưng mà ăn vô có là cảm giác của nước mắm hay cảm giác của con ốc? Nước mắm không à. Về vốn rồi. Quảng cáo như vậy là không bán được hàng rồi. Đây mình đang ngồi và ăn thử cái con ốc hư mini này. Con hình như không có gì buộc. Có chú lấy cái này. Mình lấy 4 con mình ăn được đúng không? Cũng ngon, mùi nó giống như ốc gạo vậy á. Nó thơm. Con ốc này rất là giống ốc gạo, mùi rất là thơm. Nói không có vị là sai rồi, nó có vị mà chỉ có điều là lễ hơi cực thôi. Một lần lễ gì vậy phải 4-5 con mới đủ ăn. Để xíu nữa chú Hùng với con thêm 1.000 tiền ốc. Một đống ốc này chỉ có 1.000 đồng thôi. Giá rất là rẻ. Rồi gãy mất cái kim rồi. Đây da. Để chú đó chụp hình. Ốc này nó chỉ lớn được hết đát như vậy thôi. Chứ mà do như ốc hương. Rồi tăng tiền 2.000. Dạ, thì kiểu nó cùng tên ốc hương thôi đúng không? Như là nó hai loại ốc khác nhau. Một loại nào nó ngọt. Dạ. 9.000 đâu. Đấy, hai nhóc này vừa mới mua thêm 2.000 ốc. Nghe hoành tráng không? Ôi, mùa mã non thơm kinh khủng. Cái câu này từng bị lũ cuốn trôi một vài lần rồi. Chị rất là cảm hứng. Quay với mọi người là cái chỗ mình ngồi có view rất là đẹp nha. Nhìn qua đây là nguyên một con sông rất là mát và có ghe thuyền qua lại. Bây giờ là tầm khoảng 3-4 giờ chiều và trời đang mưa nên quán bắt đầu ít khách dần. Và nếu mà bạn nào đến đây tầm khoảng 1 giờ chiều trở về sáng á, 12 giờ, 11 giờ á, sẽ rất là đông và hầu như là mình ngồi kín bàn luôn. Cho nên đến giờ này đúng cái kiểu như là yên tĩnh nhất và mình ngồi ăn uống thoải mái nhất. Thì ở đây có rất là nhiều hải sản tươi sống và các bạn nào mà vào đây ăn thì sẽ đi lựa và xem cái nào mà mình thích á, thì mình sẽ mua. Và bảng giá thì họ để đầy đủ ở bên kia rồi. Cái này là tôm hùm biển hả? Tôm sú. Tôm sú biển, tôm sú biển. Ôi xin lỗi, nhìn con tôm hùm ở đây nhìn lộn ở đây. Đây là có tôm hùm xanh là khoảng 1,3 triệu một ký. Ở trong kia có sầu mai, có ốc nhảy, cá chạch, cá trình đầy đủ hết, có ghẹ. Bây giờ là buổi chiều rồi nên sẽ hơi ít một xíu. Sò huyết là đặc sản của đầm Âu Loan, cho nên mình sẽ kêu khoảng nửa ký sò huyết. Đây là ốc lông, ở trên người nó có lông nè. Này bao nhiêu một ký? Ăn thịt. Ốc lông nhiêu một ký?
170. Sợi tỏi nước ốc cũng Hấp xả đó ha. dạ. Để cho anh khoảng nửa ký ốc lông hấp xả đi. Mình sẽ kêu một con tôm hùm lớn để mà hấp. Hấp là ngon nhất. Hoặc là nướng mọi, nhưng mà nướng mọi phải là nguyên con chứ đừng có chẻ đôi nó sẽ bị khô cái thịt cơm tôm hùm mất. Có ốc hương nữa nè, nhưng ốc hương hơi nhỏ. Ừ, cho anh một con tôm hùm xanh. 1,3 triệu đúng không? Là tính chế biến hết rồi ha. Dạ. Wow. Mình sẽ ngồi ngoài kia. Trời đang mưa. Ôi cái này nó hơi bập bênh, đi ghê quá. Giống như đang bao trọn cái căn ngoài này. Quán khá rộng nha, ở bên đây này. Rồi cái phần ở phía trên đây nữa, mọi người đang ngồi ăn ở phía trên đó. Hồi nãy mình order nghêu sò trong kia. Ôi, thích quá. Ngồi đây là mình nhìn được con sông ngoài này. Cầu An Hải, đây là cầu An Hải. Ôi sao nhanh vậy? Xào tỏi ha. Ôi ở đây xào tỏi lạ lắm nữa mọi người. Mọi người có thể thấy là họ xào với sả và cái tỏi nguyên trái. Ở đây là cái hộp xoài 20.000, nhìn đã không? Hộp xoài 20.000 mới mua của cô kia. Để qua đây tí xíu nữa ăn tráng miệng. Đây dĩa sò huyết xào tỏi, đây là nửa ký sò huyết. Hồi nãy là 260 một ký thì phải. Nửa ký này là khoảng 130 là đã bao công chế biến. Và sò huyết đầm Ô Loan là một trong những món rất là nổi tiếng ở đây. Họ xào với lại tỏi nguyên củ như vậy và có sả rất là thơm. Giờ mình sẽ ăn trước đi, đây còn nóng. Trên bàn họ có dọn sẵn cho mình một ít rau thơm và giá và dưa leo cộng với là các loại nước chấm. Đây có một loại muối ớt nhìn khá là hấp dẫn nè, khá cay nha. Đây có muối tiêu. Đây có nước mắm chua ngọt. Mình sẽ dầm một xíu cái ớt hiểm này vào trong cái muối tiêu đã. Hải sản ở đây á, thì kiểu sẽ theo thời giá, cho nên các bạn nào vào ăn á, thì nhớ mình hãy hỏi giá và xem giá trước, tại vì nó sẽ nhầm cái mùa thì nó sẽ rẻ, nhầm mùa nó hiếm thì sẽ mắc, cho nên mình phải cân nhắc xem con nào rẻ và kiểu đúng mùa ngon của nó hạ kêu. Bây giờ thì cái bàn hải sản của mình đã được dọn ra đầy đủ ở đây. Trên bàn thì mọi người có thể nhìn thấy có một con tôm hùm. Tôm hùm này là tôm hùm xanh hấp xả bình thường thôi. Con này là nửa ký, 1,3 triệu một ký lận. Bình thường các bạn mà mua trong đồng thì sẽ tầm khoảng 1 triệu, trên dưới 1 triệu một ký thôi. Còn ở đây thì họ đã đem ra quán rồi nên giá nó sẽ cao hơn một xíu. Đây là sò tổ. Sò tổ mà ở đây mọi người gọi là sò mông gì đó. Giá tới khoảng 300.000 một ký. Đây là size lớn. Thì mình có kêu 2 con ở đây nướng mỡ hành. Bên đây là ốc lông. Ốc lông này thì rẻ khoảng 150 một ký thôi. Nhưng mà cái con này đặc biệt là nó bên ngoài rất nhiều lông mà ở trong thì lại rất ít thịt. Cho nên ăn thử cho biết, tại vì ốc này là một loại ốc lạ mình chưa ăn bao giờ nên mình thấy hơi lạ nên hơi hiếu kỳ. Và điều đặc biệt ở đây là trên đầm Ô Loan rất là nổi tiếng với sò huyết. Sò huyết được nuôi trên đầm luôn. Và giá sò huyết ở đây hình như là 260.000 một ký, đã bao chế biến rồi. Ở đây mình có kêu họ xào tỏi, nhìn rất là hay ha. Tỏi còn để nguyên củ như vậy, xong rồi có sả rồi họ xào thơm lên, cực kỳ thơm luôn. Và mình sẽ ăn con sò huyết này đầu tiên đã. Đây, mình sẽ nếm thử xem cái vị nó ra sao. Cái vị xào tỏi này giống như là xào tỏi của cái kiểu mà các bạn ăn món rau muống xào tỏi vậy đó, giống vậy. Nó khác hoàn toàn với cái hương vị xào tỏi ở trong Sài Gòn. Giờ mình sẽ tách ở trong ra nè. Con sò huyết vừa được làm tái thôi nên nó vẫn còn cái màu đỏ của sò. Ở phía trong ruột sò huyết rất là sạch nha, không có hề có đất cát. Khá là tươi. Mình sẽ chấm với một xíu cái muối tiêu chanh ở đây và ăn thử. Thịt sò huyết rất là giòn và rất là tươi. Và nó không có phải là ở trong miền Nam mình khi mà ăn sò huyết nó sẽ có cái vị béo béo, nhưng mà vị ở đây thì nó ít béo hơn. Cái vị nó kiểu nó sẽ chắc thịt hơn á. Và ở đây còn có món là sò huyết tiết canh nữa. Đó là đặc sản của cái vùng đầm Ô Loan này. Bạn nào mà đến đây muốn ăn thử sò huyết tiết canh thì có thể gọi chủ quán làm thử. Còn mình thì mình thích xào tỏi cho nó cái vị tỏi nó thơm hơn. Rất là khá là ngon. Và cái con sò huyết này mình thấy nó sẽ gần giống với sò huyết kỳ mà mình đi đầm Lập An ở Huế á. Gần giống như vậy. Là vì ở đây nó sẽ ít phù sa hơn những cái vùng biển ở phía Nam, cho nên thành ra là thịt sò huyết rồi ở đây nó sẽ kiểu dai và nó ít béo hơn. Nhưng mà cái vị đó thì mình ăn mình sẽ đỡ bị ngán hơn.
rất là giòn. Bạn nào mà không ăn tái được thì có thể nhờ chủ quán họ làm chín hơn xíu nữa. Con tiếp theo mình sẽ ăn là con sò tổ. Sò tổ ở đây mình thấy thật ra là hơi mắc so với giá ở trong Sài Gòn. Hồi nãy mình nhìn mình đã nghi sò tổ rồi, mà con bé chủ quán nó kêu là sò mồng gì đó. Cái mình nghĩ là có thể nào giống con sò mồng mà nó có gì đó nó khác so với những cái con sò khác mình ăn hay không. Cho nên mình mới kêu thử 2 con ở đây. 2 con như vậy là nặng nửa ký, là một con nặng 2,5 lạng. Và họ đã nướng mỡ hành cho mình ở đây. Còn khá nóng nha. Và mình tranh thủ ăn chỉ để nó nguội mất. Con sò này khá là mập. Ôi, sao này dính vào trong đây dữ vậy? Ôi, nó bị chảy hết một phần nước ra rồi. Họ không cắt nhỏ cho mình gì cả, họ để nguyên miếng bự như vậy. Đây là cái muối ớt chua cay đặc biệt của quán. Mình thì không thích chan cái nước mắm chua ngọt đâu, mình thì thích ăn hải sản chung với lại cái gì đó cay cay chua chua hơn là cái nước mắm chua ngọt. Rồi. Để cắn nó làm đôi chứ không ăn hết thì người ta lại bảo mình không ăn. Mình cắn cái phần gân á nên nó hơi dai. Có thể do con này nó bự quá, nó sống lâu năm á, nên thịt nó dai hơn bình thường. Bình thường mình nhớ quán thường họ sẽ cắt nhỏ ra cho mình để dễ ăn hơn á. Mà đây là vì có thể là họ cắt mà còn dính lại nên nó hơn mình ăn mình phải dùng sức kéo nó mới ra. Nhưng mà rất là tươi. Mỡ hành béo béo, thơm mùi đậu phộng, chua chua ngọt ngọt cay cay của cái phần nước chấm. Nhưng mà món này mình vẫn cảm thấy quá mắc. Nó nhỏ thôi, mình vẫn cảm thấy nó hơi mắc. Mà ngon. Đúng là hải sản tươi thì làm cái gì nó cũng ngon hết. Cái món hấp dẫn nhất trong buổi hôm nay là tôm hùm. Đây là tôm hùm xanh. Thông thường các bạn sẽ thấy có tôm hùm xanh, tôm hùm sao, tôm hùm bông. Thì thường mình hay kêu tôm hùm xanh tại vì chất lượng nó là tương đối nhất so với giá cả. Đây là 1,3 triệu đồng 1 ký. Mình kêu con này là nặng nửa ký, là khoảng 650 để bao công chế biến. Thì thôi mình cứ ăn đi. Tôm hùm còn rất là nóng nha, họ vừa mới hấp. Ở đây có một xíu sả nè. Mình sẽ dặn cái mình nó ra đã. Khói bốc lên, mọi người thấy rõ không? Ở phía trong này có rất là nhiều phần gạch. Ở trong đầu mình sẽ để cái này lại sau. Mình sẽ xử lý cái phần thịt trong người trước đã. Bây giờ mình sẽ cắt nó ra. Cắt 2 cái ngạnh hai bên thôi, giống như là ăn tôm tích thôi. Cắt 2 cái viền hai bên rồi mình sẽ gỡ thịt ra. Hoặc thông thường người ta có thể cắt ra làm đôi, xong rồi người ta gỡ ra cũng được. Đó là tùy cách ăn của mỗi người thôi. Khá là cứng nha, nên mọi người mà có làm cái này cũng phải cẩn thận. Rất là dễ đứt tay. Xong một bên. Rồi mình sẽ gỡ ra. Gỡ cái phần ấy dưới giữa nó ra. Đấy, rồi bây giờ đây là phần thịt của tôm hùm. Rất là đầy đặn. Và đây là cái phần ngon nhất của bữa ăn ngày hôm nay. Mọi người có thể thấy. Đây. Rất là bự nha. Và món này mình sẽ chấm vào trong cái nước sốt chua cay đặc biệt của quán. Chấm một xíu vào nè. Đúng kiểu là ngập họng toàn là tôm hùm á. Thịt tôm rất là chắc và ngọt. Vì tôm hùm hấp á nên nó vẫn còn giữ được độ ẩm. Rất là ngon. Và cái nước chấm này là thật sự ở quán này, cái nước chấm mà cái nước chấm mà chanh ớt này nè rất là ngon. Kiểu chua chua cay cay và nó giống như muối ớt xanh của mình thôi, nhưng mà nó lại nồng vị ớt hơn.
ngon quá. Thì ra hải sản tươi thì mình sẽ không phải nói nhiều, tại vì nó đã ngon và nó ngọt sẵn rồi. Ở trong cái phần đầu tôm hùm có một cái phần mà nhiều người thích lắm, đó là phần gạch tôm. Đây, mọi người có thể thấy nè, cái phần gạch nó nằm ở phía trong này. Và mình sẽ ăn thử. Bình thường mình sẽ không thích ăn gạch tôm cho lắm đâu, nhưng mà hôm nay cái phần thịt nó rất là tươi và ngon nên mình sẽ thử cái phần gạch tôm như thế nào. Đúng như mình nghĩ, cái kiểu mà béo béo hơi nhẫn nhẫn của gạch tôm gạch cua á, 1000 lần mình ăn mình đều không cảm thấy ngon. Là vì mình không hợp thôi chứ không phải là gạch tôm ở đây không ngon. Ở đây quán còn có cái món là nếu bạn kêu những cái con tôm hùm mà khác á, hoặc là kêu nhiều á, bạn có thể làm món tiết canh tôm hùm. Họ sẽ lấy tiết phần tôm hùm ra và họ sẽ bỏ thêm một ít tôm sú vào cho mình ăn sống, thì nó sẽ ngon và đặc biệt hơn nếu mà bạn nào mua nhiều thôi. Còn tại vì mình mua chỉ một con thôi, một con thì không thể nào đủ lấy cái phần tiết canh đó để làm thành món được, cho nên chủ quán hấp nguyên con luôn. Tôm hùm thì hầu như các bạn ăn các bạn sẽ không phải bỏ gì cả, mình sẽ cắt đôi cái đầu ra và trong đầu có rất là nhiều thịt. Đây, mọi người có thể thấy là ở phía trong đây còn rất là nhiều thịt. Mình có thể ăn cái phần thịt trên này nữa, cho nên bạn nào mà ăn tôm hùm thì cũng đừng nên bỏ cái phần đầu, tại vì phần bò đầu. Mình sẽ lấy cái phần này ra. Đấy, phần thịt này cũng rất là ngon. Cẩn thận đứt tay vì trên người con tôm hùm rất là nhiều gai. Đây, hấp dẫn không? Giống như là cái phần đùi của con ghẹ vậy đó. Mình sẽ chấm vào trong cái muối ớt xanh thần thánh của quán. Cái phần này thì chắc chắn sẽ không ngon bằng phần thịt của cái mình tôm rồi, nhưng mà con tôm hùm nó cũng khá là mắc mà, cho nên mình phải tận dụng mình ăn hết. Nhưng mà so với những cái phần thịt khác của những cái con tôm bình thường thì nó rất là ngon. Trong đây vẫn còn thịt nữa. Đây là phần thịt ở trong cái rau của tôm hùm. Đấy, đừng có nghĩ là trong rau nó không có thịt mà bỏ uổng nha. Nhưng mà chỉ những con tôm hùm lớn thì mới phải ăn kỹ như vậy thôi, còn mấy con tôm hùm nhỏ thì cái phần rau của nó rất là nhỏ nên cũng không có đáng để mà mình mở ra như vậy. Giống như một cái phần chân của con cua vậy ha, con cua hoặc là con ghẹ vậy đó. Ngon quá. Thật sự mà nói, tôm hùm mà còn sống như vậy chỉ cần hấp lên là ngon rồi, không cần phải chế biến cầu kỳ gì cả. Bây giờ mình sẽ tập trung ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây. À, mình quên mất, còn con quỷ ốc lông này nữa. Ban đầu mình nhìn thấy nó mình sẽ cảm giác là ôi ốc này lạ quá, mình nghĩ chắc mình phải kêu ăn thử. Nhưng khi mà nhân viên dọn ra thì các bạn thể nhìn thấy nè, con ốc này không có bao nhiêu thịt hết, cái thịt của nó nằm sâu ở phía trong người á. Đây mình lật một con cho bạn xem nè. Đấy, cái vỏ không à, thịt nhỏ lắm, thịt tút ở trong nè. Và một hồi nữa nhìn thôi là đã biết là rất khó lấy thịt ra rồi, thịt nó nằm ẩn ở phía trong luôn. Nhưng không sao, mình sẽ cố gắng mình ăn thử nó xem nó như thế nào. Dùng cái tăm lấy thịt của con quỷ này ra, người đã lông lá rồi mà còn ốm teo ốm tăm nữa, không thể nào mà chấp nhận nổi. Phần thịt của nó như vậy. Mình sẽ chấm chấm vào trong đây. Có ốc thì bự chà bá, lại còn lông lá, giống như cái mình thì tí xỉu, nhưng mà thịt cũng ngon, rất là giòn. Thịt rất là giòn luôn á, giòn rớp. Và chấm vào trong cái
muối ớt chanh thần thánh này nữa, cũng khá là ngon. Mặc dù là mình vẫn cảm thấy tiếc nuối vì nó quá ốm. Không sao, bây giờ mình sẽ ăn tiếp cái bữa ăn của mình đây và ngồi đây một xíu ngắm mọi người đi qua đi lại, tàu thuyền qua lại, rồi mình sẽ về lại thành phố Tuy Hòa. Hôm nay là một ngày cũng khá là mệt tại vì đi từ sáng tới chiều rồi nha. Ơi cái nhà sàn nó mới bấp bên, mọi người thấy không? Ơi bye. Chào tạm biệt mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để xem thêm nhiều clip về du lịch và ăn uống của mình mỗi tuần nha.